Thiêm Nim xin kính chào tất cả quý vị và các bạn. Tinh khí thần là gì? Tinh khí thần đó chính là những yếu tố không thể bỏ qua trong nhân tướng học. Tinh khí thần nếu giải thích bằng thuật ngữ của chuyên ngành tâm lý, trong chuyên ngành tâm lý học hiện đại chính là khí chất, thần thái toát ra từ bản thân của mỗi người. Tinh khí thần tuy là yếu tố không thể nhìn thấy được nhưng lại đóng vai trò vô cùng quan trọng. Kết hợp với cơ thể, vật chất đã tạo nên một con người hoàn chỉnh, tràn đầy sức sống. Tinh khí thần sẽ bổ sung cho những khiếm khuyết của ngũ quan trên một con người và nó chính là yếu tố không thể bỏ qua trong nhân tướng học. Nếu như ngũ quan của bạn, khuôn mặt của bạn rất đỗi bình thường nhưng trong cơ thể của bạn tràn đầy tinh khí, tinh lực, tràn đầy sức sống thì sự nghiệp vẫn thuận lợi, hanh thông. Trong cơ thể con người, xương cốt, huyết dịch và cơ bắp chính là hình hài ở bên ngoài. Tinh khí thần chính là khí chất ở bên trong của chúng ta. Nhân tướng học xét cho đến cùng thì chính là nhằm mục đích tìm ra cái phần khí chất bên trong ấy. Vì vậy, trong nhân tướng học, tinh khí thần có vị trí vô cùng quan trọng và không thể xem nhẹ. Chúng bao hàm cả khía cạnh về vật chất, về tinh thần của mỗi con người. Ví dụ như có một người bệnh nằm liệt giường mà sắp từ giã cõi đời thì tinh khí thần sẽ không còn toàn vẹn mà chỉ còn ánh mắt mờ đục và không còn sức sống. Tinh khí thần làm chủ thân xác, điều khiển lục phủ ngũ tạng và tinh khí thần đầy đủ sẽ sống một cách vui vẻ, thoải mái. Ngược lại, một người mà tinh khí thần không đầy đủ thì sẽ ốm yếu, nhiều bệnh. Biểu hiện của tinh khí thần đều là khiến cho cơ thể khỏe mạnh, đầu óc minh mẫn. Bởi vậy, tinh khí thần chính là khởi điểm và là hy vọng của tất cả. Nếu trong trình xem tướng bạn cảm thấy hoặc bạn nhìn thấy một người nào đó ngũ quan đẹp nhưng mà sắc diện ủ rũ, ốm yếu, đó là chính là biểu hiện của tinh khí thần không đủ. Nên đó không thể được coi là một tướng tốt. Tuy nhiên, một số người ngũ quan chỉ ở mức trung bình nhưng mà trong người tràn đầy sức sống, đó chính là biểu hiện của tinh khí thần đầy đủ. Và phần lớn những người như thế đều có vận mệnh khá là tốt đẹp. Vậy chúng ta dưỡng tinh khí thần như thế nào? Đầu tiên là dưỡng thân chính là tinh là tinh chất nuôi dưỡng cơ thể con người, là một bộ máy trao đổi chất với thiên nhiên bằng cách là ăn uống và hít thở. Các chất ăn uống qua tiêu hóa thành cốc khí. Không khí được hít thở cung cấp không khí qua bộ máy hô hấp. Cốc khí và tăng khí kết hợp cùng trở thành tinh chất nuôi dưỡng cơ thể. Chính vì vậy, trong dưỡng thân có rất nhiều yếu tố cần chú ý như là giấc ngủ, thói quen sinh hoạt, ăn uống hay là vận động. Và chúng ta cần phải dưỡng tính là tránh nóng giận và sân si. Dưỡng thân thì nhiều người chỉ quan tâm đến việc dưỡng thân và luôn cho rằng chỉ cần chăm sóc cơ thể đẹp để khỏe mạnh hay là ăn uống khoa học. Nên số người kiên trì tập thể dục thể thao thì nhiều, nhưng mà kiên trì dưỡng tâm hàng ngày thì lại rất ít. Dưỡng tâm chính là thần. Cổ nhân cho rằng điều quan trọng nhất của dưỡng tâm chính là dưỡng sinh. Dưỡng tâm chính là ngọn nguồn của dưỡng sinh. Nếu một người chỉ coi trọng dưỡng thân
mà xem nhẹ việc dưỡng tâm thì thân thể sẽ khó đạt được những mong muốn. Đó là bởi vì sinh lý và tâm lý con người là luôn có sự liên quan mật thiết với nhau. Tâm lý cũng tức là tinh thần của con người. Khi mà cơ thể bị bệnh là do tâm suy yếu, tà bên ngoài xâm nhập. Mà tâm suy yếu là do tâm hồn hỗn loạn, cơ thể thì không khỏe và có nhiều điều bất an như ham ăn, ham thắng, ham được, ham vui là cũng đủ để gây bệnh. Cơ thể bị bệnh là do tâm suy yếu, tà bên ngoài xâm nhập. Mà tâm suy yếu thì là do tâm hỗn loạn, cơ thể không khỏe, có nhiều điều bất an, đó chính là ham ăn, ham được, ham vui và cuối cùng là để gây bệnh. Khi không có được những điều mình ham muốn, đây gọi là sân, và tham và sân sẽ khiến cho lòng không yên và khí không ổn. Nên sẽ ảnh hưởng đến gan mật, chấn động kinh mạch, rối loạn ngũ tạng. Lúc này những cái không tốt bên ngoài sẽ xâm nhập vào, đây chính là nguyên nhân để gây bệnh. Tâm và thần bất an, tính tình thì bồn chồn chính là nguyên nhân chính gây nên bệnh. Tâm mà ổn định thì khí hòa thì máu huyết lưu thông tuần hoàn, máu tốt và tinh túc, cũng như là thần vượng. Những ai mà có tinh thần khỏe mạnh và sức đề kháng trong cơ thể mạnh mẽ thì bệnh sẽ tự nhiên mất. Và có thể nói rằng để chữa bệnh thì chủ yếu chính là dưỡng tâm. Ý nói chung là những chất vi tế ở trạng thái vô hình ở con người là chỉ những yếu tố vô hình cơ bản cấu thành lên các hoạt động sống của cơ thể con người thì sẽ thường ở trạng thái khí. Tinh, khí, thần là ba yếu tố cơ bản trong cơ thể con người. Tinh, khí, thần chính là tam bảo trong mỗi con người chúng ta. Ba yếu tố này cũng chính là thể hiện bản thể, năng lượng và tinh thần, trí tuệ của mỗi con người. Bản thể chính là tinh hoa năng lượng, là nghị lực, và là tinh thần, là nền tảng của sự sống, là ba yếu tố chính để duy trì hoạt động sống của cơ thể con người. Phương pháp mà dưỡng sinh tóm tắt trong 14 chữ: bế tinh, dưỡng khí, tồn thần, thanh tâm, quả dục, thủ chân, luyện hình. Thanh tâm nghĩa là tâm trí luôn trong sáng, loại bỏ lục dục thất tình. Cổ nhân nói, đa dâm thì bại tâm, là vậy. Kẻ mà ham mê, sinh hoạt xác thịt với nữ giới sẽ dẫn đến tâm thần u mê, ám chướng, trí óc dễ dãi và ngu muội. Quả dục có nghĩa là phải biết tiết chế tất cả các ham muốn, mà không riêng gì là ham muốn sinh hoạt với nữ giới. Thủ chân nghĩa là phải giữ chân tâm không đi vào con đường tội lỗi, nghiệp chướng, mà tạo vòng nhân quả cho thân tâm, cản trở trên bước đường hành công tâm pháp.